Trình đổ bộ mặt trăng cho phép bạn hạ cánh một phương tiện mô phỏng trên mặt trăng. Nó giống như một trò chơi điện tử nhỏ thú vị đã được sử dụng bởi rất nhiều nhà nghiên cứu học tăng cường. Hãy xem xét nó là gì. Trong ứng dụng này, nếu bạn chỉ huy một tàu đổ bộ mặt trăng đang nhanh chóng tiếp cận bề mặt của mặt trăng, và nhiệm vụ của bạn là kích hoạt động cơ đẩy vào những thời điểm thích hợp để hạ cánh an toàn trên bãi đáp. Để bạn có thể hình dung nó trông như thế nào, đây là tàu đổ bộ mặt trăng đang hạ cánh thành công, và nó đang kích hoạt động cơ đẩy xuống dưới, sang trái và phải để định vị chính nó để hạ cánh giữa hai lá cờ màu vàng này. Hoặc nếu chính sách thuật toán học tăng cường không hoạt động tốt, thì đây có thể là hình ảnh tàu đổ bộ không may đã đâm xuống bề mặt mặt trăng. Trong ứng dụng này, bạn có 4 hành động khả thi. Vào mỗi bước thời gian, bạn có thể không làm gì cả. Trong trường hợp đó, lực quán tính và trọng lực kéo bạn về phía bề mặt của mặt trăng, hoặc bạn có thể kích hoạt động cơ đẩy bên trái. Khi bạn thấy một chấm đỏ nhỏ xuất hiện ở bên trái, đó là lúc động cơ đẩy bên trái đang hoạt động, chúng sẽ có xu hướng đẩy tàu đổ bộ mặt trăng sang phải. Hoặc bạn có thể kích hoạt động cơ chính đang đẩy xuống phía dưới ở đây, hoặc bạn có thể kích hoạt động cơ đẩy bên phải, và đó là kích hoạt động cơ đẩy bên phải sẽ đẩy bạn sang trái. Và nhiệm vụ của bạn là tiếp tục chọn các hành động theo thời gian để hạ cánh tàu đổ bộ mặt trăng an toàn giữa hai lá cờ này ở đây trên bãi đáp. Để đặt cho các hành động một cái tên ngắn gọn hơn, đôi khi tôi sẽ gọi các hành động là không có gì, nghĩa là không làm gì cả, hoặc trái, nghĩa là kích hoạt động cơ đẩy bên trái, hoặc chính, nghĩa là kích hoạt động cơ chính xuống phía dưới hoặc phải. Vì vậy, tôi sẽ gọi các hành động là không có gì, trái, chính và phải cho ngắn gọn sau này trong video này. Còn không gian trạng thái của MDP này thì sao? Các trạng thái là vị trí của nó X và Y. Vậy nó ở bên trái hay bên phải bao xa và nó cao bao nhiêu? Cũng như vận tốc x chấm y chấm. Nó di chuyển nhanh như thế nào theo hướng ngang và dọc, và cả góc của nó. Vậy tàu đổ bộ mặt trăng nghiêng sang trái hay nghiêng sang phải bao xa? Vận tốc góc theta chấm của nó. Và cuối cùng, bởi vì một sự khác biệt nhỏ trong việc định vị tạo ra sự khác biệt lớn về việc nó có hạ cánh hay không. Chúng ta sẽ có hai biến khác trong vector trạng thái, mà chúng ta sẽ gọi là L và E, tương ứng với việc chân trái có chạm đất hay không, nghĩa là chân trái có nằm trên mặt đất hay không, cũng như E, tương ứng với việc chân phải có nằm trên mặt đất hay không. Vì vậy, trong khi x, y chấm theta, theta chấm là các số L và L sẽ có giá trị nhị phân và chỉ có thể nhận các giá trị 0 hoặc 1, tùy thuộc vào việc chân trái và chân phải có chạm đất hay không. Cuối cùng, đây là hàm phần thưởng cho tàu đổ bộ mặt trăng. Nếu nó đến được bãi đáp, thì nó sẽ nhận được phần thưởng từ 100 đến 140, tùy thuộc vào việc nó bay tốt như thế nào khi đến trung tâm của bãi đáp. Chúng tôi cũng cung cấp cho nó một phần thưởng bổ sung cho việc di chuyển về phía hoặc ra xa bãi đáp. Vì vậy, nếu nó di chuyển đến gần bãi đáp hơn, nó sẽ nhận được phần thưởng dương. Nếu nó di chuyển ra xa và trôi đi, nó sẽ nhận được phần thưởng âm. Nếu nó bị rơi, nó sẽ nhận được phần thưởng âm lớn 100. Nếu QI là hạ cánh mềm, đó là hạ cánh không phải là một vụ va chạm, nó sẽ nhận được phần thưởng cộng 100. Đối với mỗi chân, chân trái hoặc chân phải mà nó chạm đất, nó sẽ nhận được phần thưởng cộng 10. Và cuối cùng, để khuyến khích nó không lãng phí quá nhiều nhiên liệu và kích hoạt động cơ đẩy một cách không cần thiết, mỗi khi nó kích hoạt động cơ chính, chúng ta sẽ thưởng cho nó âm 0,3. Và mỗi khi nó kích hoạt động cơ đẩy bên trái hoặc bên phải, chúng ta sẽ thưởng cho nó âm 0,03. Lưu ý rằng đây là một hàm phần thưởng phức tạp vừa phải. Các nhà thiết kế của ứng dụng Lunar Lander thực sự đã suy nghĩ về chính xác hành vi bạn muốn và mã hóa nó trong hàm phần thưởng để khuyến khích nhiều hành vi bạn muốn hơn và ít hành vi như va chạm mà bạn không muốn. Bạn thấy khi bạn đang xây dựng ứng dụng học tăng cường của riêng mình, thường mất một chút suy nghĩ để chỉ định chính xác những gì bạn muốn hoặc không muốn và mã hóa điều đó trong hàm phần thưởng. Nhưng việc chỉ định hàm phần thưởng vẫn dễ dàng hơn nhiều so với việc chỉ định hành động đúng chính xác cần thực hiện từ mọi trạng thái đơn lẻ. Điều này khó hơn nhiều đối với ứng dụng này so với nhiều ứng dụng học tăng cường khác. Bài toán tàu đổ bộ mặt trăng như sau.
Mục tiêu của chúng ta là học một chính sách pi mà khi cho một trạng thái S như được viết ở đây, thực hiện một hành động A bằng pi của S để tối đa hóa lợi nhuận tổng các phần thưởng. Và tương đối với tàu đổ bộ mặt trăng, chúng ta sẽ sử dụng một giá trị khá lớn cho gamma. Chúng ta sẽ sử dụng một giá trị gamma bằng 0,985, vì vậy khá gần với 1. Và nếu bạn có thể học một chính sách pi thực hiện điều này, thì bạn đã hạ cánh thành công tàu đổ bộ mặt trăng này. Ứng dụng thú vị, và bây giờ chúng ta cuối cùng đã sẵn sàng để phát triển một thuật toán học mà sẽ sử dụng học sâu trên mạng Neuron để đưa ra một chính sách hạ cánh tàu đổ bộ mặt trăng. Hãy chuyển sang video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ bắt đầu tìm hiểu về học tăng cường sâu.